cho chị Linh ở số 810 đường Linh Quê, thành phố Linh, Massachusetts. Chúng tôi đã đi từ sáng sớm và đã đến đây khoảng 9 giờ. Khoảng 40 cây số. Cách Boston khoảng 40 cây số. Và chúng tôi đi khoảng hơn 30 phút đã tới. Đây là một cái sân rất lớn. Phía trong cũng có bán nhưng mà hàng hơi mắc. Ở phía ngoài thì là hàng giá rẻ. Có những món hàng chỉ 1-2 đô la đến vài chục đô la. Da màu rất đủ loại Mỹ. Cũng đến mua và bán tất cả những gì đồ trong nhà. Và hầu hết là người lớn tuổi, ít thấy thanh niên ở đây. Tôi đi tìm một cái đàn guitar và mấy ảnh cổ. Họ bán từ cái ghế đến cái xe đạp và rất nhiều túi hàng hiệu đã qua sử dụng. Đây là chợ Trời Linh. Các bạn thấy đôi giày rất đẹp, mới tinh, mới trong hộp luôn. Những cái đồ chơi trẻ con, quần áo vô thiên lộng. Đặc biệt là đồ chơi kiểu máy cắt tóc, cực kỳ ấn tượng và thú vị. Rất nhiều đĩa hát các thời đại. Rất nhiều món hàng từ cái microwave đến tất cả các thiết bị găng tay, quần áo, dây điện, đèn bàn. Mọi thứ đều có thể xuất hiện ở đây. Có cả đồ mới, găng tay mới, cũ và các loại trang trí của phụ nữ. Nón, nơ, rất nhiều loại nón của mới, cũ, gối, muôn hình vạn trạng. Các bạn có thể thấy cả những cái con mannequin để quần áo. Có cả đôi giày khá mới, rất mới. Và các thiết bị điện tử, xe. Laptop, iPad. Mới cũ có cũng các cái đầu thiết bị đọc, rất nhiều loại xe đạp, xe hàng hiệu, xe đều có bán đây, cả xe đua, xe cổ. Nhìn biết ngay là sên xích lít và rất là dữ, 5 lít. Và nhìn biết ngay là những loại xe đua tốt, chỉ cần vài chục năm một cái. Vài chục bánh xe còn mới, qua xài rồi cũng còn. Về rất là nhiều. Tôi thấy khá nhiều người Hồi giáo Ả Rập, đội khăn cũng mua ở đây. Rất là vui. Không chỉ có các loại hàng hóa quá nhỏ, cả những cái máy giặt, máy nướng, máy khổng lồ và đặc biệt là vali hàng hiệu khá nhiều, rất đẹp, chỉ chừng 5-10 đồng một cái, nhưng mà hàng chỉ 1 đồng 2-3 cái có sẵn. Người bán cũng nhiều mà người mua cũng khá. Nhiều cái cửa hàng bán xúc xích, gà nướng. Người
người mang cả một cái xe kéo và bán ở trên xe. Đây là một người bán trên xe. Một cái túi khá mới chỉ có 15 đô. Cả váy áo cưới.